神殿再次出现，让萧炎急。这场同门之战即将分出胜负。为了即将到来的中州远行，萧炎炼化了寒风淋漓尽致的表现出来。Lúc này ở bên ngoài, khắp nơi đều là một màu tím lịm, trên chiếc giường nhỏ, Tiểu Y Tiên đang nằm quằn quại chịu đựng đau đớn. Giờ đây, xung quanh cơ thể nàng, từng làn khói mang theo độc tố không ngừng tràn ra, cứ thế nó tỏa ra khắp nơi này. Sau một hồi chịu đựng đau đớn, rốt cuộc Tiểu Y Tiên cũng không chịu đựng được nữa, nàng liền rơi vào hôn mê. Không lâu sau khi nhận được tin dữ, Tiêu Viêm rất nhanh đã mở cửa phòng đi vào. Thấy Tiểu Y Tiên như vậy, anh ấy liền tới bên người nữ nhân kia. Bàn tay nhẹ nhàng nắm lấy bả vai Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm chậm rãi đỡ nàng dậy. Sau đó, khẽ lật cổ tay, anh ấy liền bắt mạch xem chuyện gì đang xảy ra. Thế nhưng, vừa khi cảm nhận được tâm mạch trong cơ thể Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm liền nhíu mày. Hiển nhiên, anh ấy đã phát hiện ách nan độc thể phát tác. Tuy nhiên, đúng vào lúc này, chiếc nhẫn trên tay Tiêu Viêm đột nhiên sáng lên, sau đó giọng nói già nua của Thiên Hỏa Tôn giả vang lên nói: "Ách nan độc thể, không nghĩ tới cuộc đời lão phu lại thấy nó 2 lần. Diệu lão, ngài cũng biết thứ này, có cách nào áp chế kịch độc phát tác hay không? Bằng hữu của ngươi đang ở trong giai đoạn bộc phát cuối cùng, nếu không phong ấn, một khi độc khí xâm nhập hậu quả sẽ khôn lường. Diệu lão, người biết biện pháp phong ấn ách nan độc thể sao? Loại phương pháp phong ấn này chỉ có thể dùng một lần, hơn nữa thời gian chỉ có 3 năm, sau 3 năm ta cũng hết cách." Nghe xong, Tiêu Viêm cũng lâm vào sững sờ, còn Thiên Hỏa Tôn giả, ông nói tiếp: "Đây là Thiên Đô Hỏa ấn, dùng hỏa thuộc tính công pháp mạnh mẽ áp chế độc khí, ngươi xem đi." Lời của Thiên Hỏa Tôn giả vừa dứt, một luồng tin tức liền tràn vào trong đầu Tiêu Viêm và được hắn tiếp thu lấy. Thế nhưng, trong lúc Tiêu Viêm đang trầm tư thì Tiểu Y Tiên đã tỉnh lại, nhìn khuôn mặt Tiêu Viêm gần sát bên mình, cánh tay lại đem thân thể mình ôm chặt, Tiểu Y Tiên có vẻ hoảng hốt. Ngay lập tức, nàng liền dùng tay gấp mạnh bàn tay Tiêu Viêm ra, sau đó lấy tay đẩy mạnh thân thể nam nhân kia ra và tránh thoát khỏi anh ấy. Thế nhưng, bàn tay Tiêu Viêm đã nắm chặt vai nàng, anh ấy liền kéo Tiểu Y Tiên lại gần bên mình, sau đó nói nàng bình tĩnh lại. Xoay người Tiểu Y Tiên lại, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Muội yên tâm đi, không có chuyện gì đâu, còn có ta đây." "Huynh cứ kệ ta sinh ra bởi độc thể, cũng để ta bỏ mạng vì nó đi. Ca, nếu độc thể trong cơ thể ta bạo phát, sợ rằng sẽ phá hủy đi nơi này. Vì vậy, Huynh nhất định không được lưu thủ." Nghe thế, Tiêu Viêm nhìn Tiểu Y Tiên nghiêm nghị nói: "Dừng lại, không được nói linh tinh, ta đã có cách giúp muội." Dứt lời, Tiêu Viêm liền nói Tiểu Y Tiên nằm xuống để mình chữa trị. Thế nhưng, Tiểu Y Tiên nhất quyết không chịu. Cuối cùng, sau một hồi giằng co, nghe được những lời Tiêu Viêm khuyên nhủ, rốt cuộc Tiểu Y Tiên cũng mềm lòng và từ từ nằm xuống. Nhìn Tiểu Y Tiên nằm đó, ánh mắt Tiêu Viêm thoáng buồn, bàn tay vung lên, anh ấy liền kết thành thủ ấn thi triển Thiên Đô Hỏa ấn. Sau đó, khi thủ ấn kết thành, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ đánh xuống người Tiểu Y Tiên. Nhất thời, một luồng ánh sáng vàng trên người nữ nhân kia đột nhiên lóe lên, màu tím trong cơ thể theo thủ ấn đánh vào cũng không ngừng giải phóng đi ra bên ngoài, khiến độc tố xung quanh ngày càng nồng đậm. Giờ khắc này đây, sau khi Tiêu Viêm thi triển phong ấn, thân thể Tiểu Y Tiên run lên từng hồi, sắc mặt cũng dần trở nên khó coi. Trong cơ thể nàng, màu tím nồng đậm không ngừng tuôn ra. Tuy nhiên không lâu sau, khi màu vàng dần lan ra khắp cơ thể của Tiểu Y Tiên, màu tím của độc tố kia cũng dần nhạt đi. Thấy thế, nét nghiêm trọng trong mắt Tiêu Viêm càng lúc càng tăng, tốc độ di động của ngón tay càng nhanh hơn. Dần dần, một màu vàng đã bao phủ toàn bộ cơ thể nàng mạnh mẽ, ngăn cách Tiểu Y Tiên cùng độc tố bên ngoài. Thế nhưng, khi ngón tay Tiêu Viêm di động càng lúc càng nhanh, trong cơ thể Tiểu Y Tiên cũng xuất hiện một cảm giác lạ thường. Rốt cuộc, Tiểu Y Tiên cũng không nén được cảm giác tê dại, cái miệng nhỏ nhắn lập tức bật ra một tiếng rên dài, thân thể theo đó cũng co rút lại. Cảm nhận được cơ thể mình đang dần mất kiểm soát, Tiểu Y Tiên liền cho tay lên miệng và cắn mạnh vào nó áp chế lại cảm giác trong cơ thể. Còn Tiêu Viêm thấy phong ấn dần bao phủ, độc khí màu tím đen trong cơ thể Tiểu Y Tiên tuôn ra càng lúc càng nồng đậm, anh ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng, một tiếng quát lớn từ trong miệng Tiêu Viêm phát ra, ánh hào quang từ nơi bàn tay Tiêu Viêm đột nhiên đại thịnh, thanh âm vang lên nói: "Thiên Đô Hỏa ấn, Thiên Vi hình, Hỏa Vi linh, phong." Dứt lời, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ đánh ra phong ấn vào người Tiểu Y Tiên. Nương theo phong ấn kết thúc, toàn bộ cơ thể Tiểu Y Tiên liền bị màu vàng bao phủ, độc tố liền bị ngăn cách ở bên ngoài. Thế nhưng, nhìn nơi đây bị một làn sương khói màu đen bao phủ, Tiêu Viêm có chút do dự. Suy nghĩ một hồi, anh ấy chợt hít sâu một hơi. Sau đó, hai tay kết ấn, Tiêu Viêm liền đem toàn bộ khói độc nồng đậm trong căn phòng thu lấy để nó tiến vào cơ thể mình. Không lâu sau, toàn bộ khí độc đã bị Tiêu Viêm hấp thu hết, cảnh vật nơi đây đã trở lại bình thường. Thế nhưng, ánh mắt Tiêu Viêm lại nhạt dần. Còn Tiểu Y Tiên, nàng cũng nhanh chóng tỉnh táo lại, lấy ách nan độc thể đã bị phong ấn, nàng ngồi dậy, sau đó thở ra một hơi nhẹ nhõm. Nhìn Tiêu Viêm bị độc tố ảnh hưởng, thanh âm nàng vang lên nói: "Huynh bị độc khí xâm nhập nặng đến thế sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm lắc đầu, còn Tiểu Y Tiên, nàng hiểu mình cần giúp nam nhân kia. Tuy nhiên, chỉ có một cách duy nhất, đó là dùng miệng.
Bởi thế, nàng thoáng ngập ngừng, gương mặt trở nên đỏ ửng, bàn tay thon dài khẽ đặt lên gương mặt Tiêu Viêm, nàng liền tiến lại gần và đặt cái miệng nhỏ nhắn của nàng nhẹ nhàng đặt lên môi nam nhân kia. Nương theo đó, từng tia độc khí cũng từ từ truyền qua miệng hai người, tiến thẳng vào trong cơ thể Tiểu Y Tiên. Khi Tiêu Viêm thức tỉnh thì Tiểu Y Tiên đã xuất hiện trước mắt anh ấy. Nhìn kỹ lại, gương mặt kia đã trở nên hồng hào hơn rất nhiều. Khẽ chống tay ngồi dậy, lúc này Tiêu Viêm mới phát hiện mình đang nằm trên giường của Tiểu Y Tiên. Thoáng kiểm tra thân thể, phát hiện độc khí trong cơ thể đã hoàn toàn biến mất, Tiêu Viêm giật mình. Ở bên cạnh, thấy Tiêu Viêm hành động như vậy, Tiểu Y Tiên liền mỉm cười nói: "Ta đã giúp huynh trừ đi độc khí, không cần lo lắng." Nghe thế, Tiêu Viêm cũng cười cười, ánh mắt lướt qua trên người Tiểu Y Tiên, chợt kinh ngạc nói: "Thực lực của muội lại tăng lên sao?" "Đúng vậy, cũng nhờ hấp thu hết độc khí, thực lực của ta cũng hơi có chút tịnh tiến. Không hổ là ách nan độc thể, loại phương thức tăng cường thực lực như thế này, đúng là ta chưa nghe thấy bao giờ. Cảm ơn huynh, nếu không có huynh, chỉ sợ là ta đã bỏ mạng mất rồi." Nói những lời này để làm gì? Những việc này chẳng phải đều do ta mà ra sao? Phong ấn ở trên người muội đã có tác dụng chưa? Ta có thể cảm giác được ách nan độc thể đã bị áp chế, trong khoảng 2-3 năm ắt hẳn sẽ không có vấn đề gì. Vậy thì tốt rồi, chúng ta ra ngoài thôi, chắc mọi người đang rất nóng lòng rồi. Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên liền đi ra bên ngoài. Vừa nhìn thấy hai người, Tô Thiên trưởng lão giật mình, thấy sắc mặt Tiểu Y Tiên tốt lên, ông mới thở phào nhẹ nhõm. Còn Tiểu Y Tiên nhìn độc khí bên ngoài, nàng cũng rất nhanh có hành động. Theo bàn tay nàng vung lên, không lâu sau, tất cả độc khí đã được thu hồi toàn bộ. Phía xa, nhìn Tiểu Y Tiên hành động, Tô Thiên trưởng lão kinh ngạc hỏi: "Người cũng thăng cấp sao?" Nghe thế, Tiểu Y Tiên cũng liền gật đầu. Còn Tô Thiên trưởng lão, ông chỉ cười nói: "Quả nhiên là ta đã già, thiên hạ ngày nay là của người tuổi trẻ các ngươi. Đại trưởng lão, xin đem những phần thuốc này cấp cho những đệ tử hít nhầm phải độc khí, để cho họ tịnh dưỡng vài ngày, sẽ không còn gì đáng ngại." "Ha ha, không có gì đáng ngại, coi như giáo huấn bọn chúng chút đi." Dứt lời, Tô Thiên trưởng lão cũng liền thu hồi cái lồng giam khi trước bao phủ độc tú lại. Ở bên ngoài, thấy cái lồng giam kia được thu hồi, mọi người liền ào tới hướng về Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên hỏi thăm sức khỏe của mọi người. Bất ngờ, cô gái tên Hân Lam cũng ở đó, nàng liền chạm nhẹ vào người Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm đại ca, ta thật vất vả mới có được giúp đỡ của huynh, may mà không xảy ra chuyện gì." "Yên tâm, ta đã đáp ứng yêu cầu của ngươi thì sẽ không đổi ý. Đúng rồi, khi nào ngươi khởi hành đi Trung Châu?" 2 tháng nữa, ta đang luyện chế một loại đan dược, cũng cần phải có một ít thời gian." 2 tháng sau, việc này hơi gấp, ta muốn hoãn lại việc tham dự đan hội của đan tháp có được không? "Yên tâm đi, từ rồi cho đến lúc đan hội tiến hành còn hơn 2 năm thời gian, đợi khi đến Trung Châu thì vẫn còn thời gian để huynh chuẩn bị." Dứt lời, Hân Lam liền cáo từ và rời đi khỏi nơi này. Nhìn nữ nhân kia rời đi, Tiêu Viêm khẽ thở dài, anh ấy tự nhủ với lòng mình, nhất định phải tận dụng tốt khoảng thời gian này. Nghĩ tới đây, ánh mắt Tiêu Viêm trở nên sáng rực. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Thiên Hỏa Tôn giả đã ở dưới sau phía dưới đáy thiên phần luyện khí tháp. Nhìn Tiêu Viêm, vị lão nhân kia nói: "Tiểu tử, với trạng thái hiện tại của ta, khó có thể hoàn toàn áp chế được hung hồn, ngươi phải giúp ta một tay." Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu, ngay sau đó, anh ấy liền giải khai phong ấn để hung hồn đi ra bên ngoài. Thế nhưng vừa mới đi ra, nhìn thấy hai người kia, nó đã liền sợ hãi bỏ chạy. Thấy vậy, Thiên Hỏa Tôn giả liền kết ấn, phía trước hung hồn hoàn toàn bị chặn lại. Chưa dừng ở đó, vị lão nhân kia đã ngay lập tức dùng hỏa diễm bao phủ lấy hung hồn kia, bị giam lại, hung hồn gầm lên. Sau đó, nó liền cự quậy muốn phá giam cầm mà ra. Thế thế, Thiên Hỏa Tôn giả liền nói Tiêu Viêm tăng cường hỏa diễm. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền làm theo. Cứ thế, hai người phối hợp ăn ý khống chế và luyện hóa hung hồn kia. Cuối cùng, dưới tiếng kêu thảm thiết, hung hồn rốt cuộc cũng nổ tung, hóa thành một đám huyết vụ sền sệt. Thế thế, vị lão nhân kia liền ngưng tụ hỏa diễm thành đỉnh và luyện hóa huyết vụ kia. Sau đó, ông liền nhắc Tiêu Viêm vài chuyện, rồi cứ như thế chuyên tâm vào việc luyện hóa. Còn Tiêu Viêm, trong thời gian đó, anh ấy cũng liền tiến hành chế tạo khối lỗi. Đến đây thì hết tập 88/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.